Nhà anh nghèo quá, anh thấy em đẹp, em khinh anh như chó vậy. Còn chó này á, nó giàu quá, nó kêu em bằng chó, em cũng yêu nữa. Chứ anh sống như chó ai thèm yêu anh. Nói ăn chó mày, khoan. Hôm nay tôi vừa đi quay chi két nha.